we have different anatomies in root canals, and that call for different preparation strategies. Các cái hình thái hệ thống thủy đa dạng ở trong lọc hệ thống thủy thì nó sẽ làm cho chúng ta sẽ thay đổi các cái chiến lược tại hệ thống thủy. And I have really bad news for a lot of dentists and bad news for the industry as well. I have bad news for a lot of dentists and I have bad news for the industry because there is not one file which can do everything in a root canal. Một cái điều mà cũng rất là không hay và tôi cũng muốn nói cho tất cả các bác sĩ ở đây cũng như là cho tất cả các nhà sản xuất rằng là chả có cái file nào có thể ghi được vào tất cả các cái hệ thống thủy khác nhau. Therefore, there is no endodontic file that suits each and every root canal anatomy. Đấy ạ, tất cả không có bất cứ một file nào mà có thể giải quyết được tất cả các trường hợp mà có các cái giải phẫu hệ thống thủy khác nhau. And if they tell you something different, don't trust them. Nếu mà họ nói với anh chị điều ngược lại thì đừng tin họ. And that's really important to think about it. You have so many different anatomies. How can one file reach all the goals we have to reach? We have very, very narrow canals. We will talk about that. We have very wide canals. We have everything in between. So it's totally unlogical. And I know what I'm talking about. Because in Germany for a long, long time there was really hype about reciprocal files and you just need one file and it will do everything you will imagine. And I know the dentists want to believe in it, but it's simply not true. Vì là cái hình thái hệ thống thủy thì nó không như thế này, nó có thể có những hệ thống thủy rất là hẹp, có những hệ thống thủy rất là rộng ở giữa. Hai hệ thống thủy hẹp cũng thủy rộng còn nhiều hơn phức tạp nữa. Do vậy thì là không thể có cái file nào có thể giải quyết được hết các cái trường hợp đó. Một cái thời gian rất là gần đây thôi thì ở trên thị trường của Đức thì nó có bắt đầu xuất hiện rất là nhiều các cái file reciprocate và cái file reciprocate này thì nó chỉ sử dụng có một file thôi và người ta cho rằng nó có thể giải quyết được tất cả trường hợp, nhưng thực tế không phải như thế. And you have to know that I lectured for very, very long years about reciprocal files. And I think they are good files, but they can't fulfill every task. Tôi cũng đồng ý rằng là cái reciprocate file, cái file xoay tới xoay lui, nó là cái file rất là tốt, nhưng không phải là nó giải quyết được tất cả các trường hợp. So, that's for me very important. And in the case of a narrow and anatomically complex root canal system, you first need good pre-flaring, coronal pre-enlargement, and that's one of the most important steps. And then you need a glide path. Và một cái điều rất quan trọng trong tất cả các trường hợp trong một ống thủy hẹp hay là ống thủy có cái công cấu trúc giải phẫu phức tạp thì việc của chúng ta mở rộng cái 1/3 trên của hệ thống thủy là một cái bước rất là quan trọng để chúng ta có thể tạo thành hệ thống thủy và cái phần cái đường hầm còn lại từ cái phần quay này cho tới vùng chóp thì chúng ta gọi là đường trượt. And in wide root canals, that's clearly you don't need a so-called glide path because you take a bigger file and you commence to your working length and everything is done. Còn đối với những cái trường hợp mà ống thủy rộng thì chúng ta không cần phải tạo cái đường trượt bởi vì chúng ta đã ngay từ đầu chúng ta có thể sử dụng cái file lớn để đi tới tận vùng chóp. But let's talk about these really narrow canals. I'd like to talk about it because there is problems with them. I like to talk about the narrow root canals because I have always problems with narrow root canals. You? Okay. Ông ấy sẽ nói nhiều về các cái ống thủy hẹp bởi vì hầu hết chúng ta thì đều gặp trường hợp đó. And if we talk about really narrow root canals, we talk about a lot of root canals. Imagine we have the mesiobuccal root canals in upper and lower molars. We have premolars with very small root canal systems. The front teeth and the underjaw have very small root canal systems. Thì các anh chị có thể gặp cái ống thủy hẹp ở bất cứ những cái răng nào. Đối với những cái răng hàm thì ví dụ như là các cái ống thủy gần thì nó thường hẹp hơn, hoặc ống thủy ngoài cái hàm trên thì nó thường hẹp hơn. Còn ngay kể cả khi chúng ta gặp những cái răng cửa, chúng ta cũng có thể gặp những cái ống thủy rất là hẹp, đặc biệt là trong những trường hợp chấn thương. And in all of these narrow root canals, I think manual preparation
is prerequisite. We don't have any so-called glide path files which could do that task safe and better than manual preparation. Thì đối với những cái răng mà có cái ống thủy hành như vậy thì chúng ta sửa soạn ống thủy bằng tay là một cái điều rất là quan trọng, vì không có bất cứ một cái hệ thống nào có thể đi vào ống thủy hành nếu chúng ta chưa tạo được cái đường trượt. And that's why I'm always lecturing about hand files and manual preparation as well. Và hầu như tất cả những cái phần mà chúng ta tạo hình thì chúng ta cho dù ống thủy khó thì chúng ta đều sử dụng các phôi tay. And what do I do with them? First, what I call initial scouting of root canal systems. To get an image whether the root canal you can advance the root canal till the working length, whether there are curvatures, whether it's very narrow, whether the hand file glides in really smoothly. Thì cái việc đầu tiên chúng ta sử dụng là phôi tay là tại vì cái phôi tay này sẽ là phôi đầu tiên có thể trượt vào trong hết lòng hệ thống thủy, cho dù là cái ống thủy đó là thủy cong, hay là ống thủy thẳng, hay là ống thủy rộng, hay ống thủy hẹp. And I always use it for the initial, I call it enlargement, others call it glide paths of very narrow root canal systems. Và cái đó chính là cũng là cái file đầu tiên chúng ta mở rộng trong những cái trường hợp ống thủy rất hẹp. So the so-called glide paths, I would prefer I would prefer enlargement of the root canal. Và đó chính là cái khái niệm về đường trượt. But it's defined, there are some definitions, one relatively new one. A glide path is the unimpeded path from the canal orifice to the physiological apical terminus. Thì cái khái niệm đường trượt là cái gì? Và đối với tôi thích cái khái niệm mở rộng hơn. Tuy nhiên thì khái niệm đường trượt là cái khái niệm mà vẫn đang được đưa vào trong nghiên cứu và ở trong sách vở. Thì đường trượt chính là một cái đường mà chúng ta đi từ miệng hệ thống thủy vào cái phần tận hết về mặt sinh lý của ống thủy. What's more important for you in your own daily work is the following sentence from Frontal. Root canals can be predictably prepared when shaping files have a reproducible and sufficiently sized pathway to follow. That's what it's all about. We need a street down there. Thì một cái nguyên tắc bất dịch mà bắt đầu là nói với anh chị là cái hệ thống thủy thì nó phải được tạo hình một cách chính xác và nó bằng các cái file mà nó có thể tái tạo được một cách đầy đủ về mặt kích thước mà chúng ta phải theo nó trong suốt quá trình tạo hình. And so the ultimate goal of a glide path is simply securing the canal to full working length. If we did that job, every other step will be more simple. Và cái tiêu chí quan trọng nhất của cái việc mà chúng ta tạo đường trượt, tức là chúng ta phải đảm bảo cho việc chúng ta tạo hình hết chiều dài đường trượt. And any canal is termed secured when a small-sized flexible hand file can reproducible slip, slide, and glide through a categorized canal to its terminus that's nearly the same. And that's important in my daily treatment. According to John West, a glide path is established when an ISO 10K file fits loosely into the canal. Thì bất cứ ống thủy nào thì nó cũng có thể đều phải tạo cái đường trượt với một cái kích thước bằng một cái file tay dẻo và kích thước nhỏ nhất để cho các dụng cụ tiếp theo nó có thể trượt và tạo hình trong lòng hệ thống thủy cho cái hình dạng chóp. Và theo West thì là cái đường trượt nó thực sự được thành lập khi mà K-file số 10 có thể đi vào trong lòng hệ thống thủy một cách dễ dàng. So in the end, think about it. We don't talk about very much. We talk about preparing a root canal till ISO 10. From there, you have different options. Thì nghe thì có vẻ rất là trúc trắc, rất là phức tạp. Thế nhưng mà cái việc tạo ra đường trượt tức là nó kết thúc khi mà chúng ta có thể đi ở cái K-file số 10 tới tương đối là rộng rãi tới hết chiều dài làm việc, và sau đó chúng ta sẽ làm những cái bước tiếp theo. So what are the advantages of a glide path? We minimize
minimize the torsional stress rotary instruments. Very important. Một cái điều quan trọng nhất trong những ưu điểm của cái việc tạo đường trượt là nó giảm thiểu một cách tối đa các cái lực xoắn tác động lên các dụng xoay. Therefore, we have a lower risk of instrument fracture again. Do vậy chúng ta làm giảm cái nguy cơ này. Because that's one very, very important thing. It's very good that we talk it before the lunch break because your stomach is empty. After that it's full and you're tired. Tôi sẽ nói cái phần tạo đường trượt này tới trước khi bữa ăn trưa. Bây giờ dạ dày chúng ta thì đã trống rỗng rồi. You have always to imagine every file needs space to work in a root canal system. Và các anh chị phải biết rằng tại sao phải có đường trượt. Bởi vì khi chúng ta tạo hình thì tất cả các file khi đưa vào trong lòng hệ thống tủy thì nó cần phải có còn khoảng không còn lại. And if there is not enough space, it won't advance, and in the worst case it will fracture. Và nếu mà nó không có những khoảng không này thì cái dụng cụ sẽ rất dễ bị gãy. So, what do we do as well as a glide path? We minimize the torsional stress of the tooth system. And that's another very important point. Một cái điểm mấu chốt quan trọng thứ hai nữa là khi mà đường trượt đã được thành lập thì nó sẽ giảm tối đa cái lực tác động lên thành răng. And we started talking about micro cracks, about cracks in the root canal system long years ago. It was denied for long years. But personally, I think if you have a big file system like a reciproc file, and it's very safe, but due to that it's so safe, you use a lot of pressure to press it down in the root canal. There will be a lot of torsional stress on the tooth. Thì cái việc mà từ lâu nay người ta quan tâm tới nó chuyển sang cái hướng là chúng ta ngoài cái việc dụng cụ ra thì nó có gây ra các cái đường giãn nứt ở thành hệ thống tủy. Thì khi mà có các file xoay lắp ấy, thì có cái cảm giác rất là an toàn đối với cái file đó, tức là nó có lực xoắn rồi nó lại nhả lực xoắn ở những cái vòng xoay tháo xoắn. Thế nhưng mà nó vẫn có những cái khoảng tiếp xúc rất là lớn đối với thành răng, và một trong các cái yếu tố mà gây hại cho cái răng sau khi điều trị tủy đó chính là các cái đường siêu đường vi nứt ở cái thành hệ thống tủy. Next point, you minimize the root transportation by producing a glide path. And you minimize the apical debris extrusion by using a glide path. Và cái việc mà tạo ra cái đường trượt thì nó sẽ làm giảm thiểu cái việc của chúng ta di chuyển cái tổ chức giải phẫu hệ thống tủy cũng di chuyển trong răng, và nó làm giảm thiểu cái việc chúng ta đẩy cái nhà ra ngoài trong răng. So now we talk about really narrow root canals and some thoughts about really narrow root canals and narrow root canals, and that's important that you follow me because in the end I'd like to give you some sort of cooking recipe how you can treat every narrow root canal. Và tôi sẽ nói những yếu tố chúng ta cần quan tâm khi chúng ta sử dụng phai tay và những yếu tố tủy hẹp. Và tôi tin rằng là nếu chúng ta có thể đi được tới hết những cái quy trình mà tôi sẽ nói với anh chị để giải quyết các trường hợp ống tủy hẹp, thì đối với các anh chị thì cái việc điều trị tủy nó sẽ trở nên dễ dàng hơn đối với tất cả các trường hợp còn lại. First of all, narrow root canals are interestingly very small in diameter and have small tapers or no taper at all. It's possible that they are totally parallel. Thì các anh chị thấy những ống tủy hẹp thì nó được định nghĩa đó là những ống tủy có kích thước nó rất là nhỏ và nó có một cái độ thuôn rất là nhỏ, thậm chí là nó không có thuôn, và nó là các ống tủy nhỏ và song song từ cái miệng ống tủy cho tới chóp. If we talk about hand files, there is an ISO standard for hand files and all of them have 2% taper. Nếu mà chúng ta nói về hệ thống hand file thì nó các hệ thống file cầm tay thì ở đó trong hệ thống theo quy chuẩn ISO là có độ thuôn 2%. So let's do very much math, but math. If you think about 10 millimeter over the tip of the file, and then you start with an ISO 8 hand file, which is very, very small. 10 millimeters above its tip
it will have a diameter from ISO 28. Thì như anh chị đã thấy rằng là vì với hệ thống file để nó tăng 2% mỗi 1 mm thì anh chị thấy rằng là nếu mà ở cái phần trên ấy, nó có kích thước 10 mm thì một cái file số 8 theo ISO thì nó sẽ có cái phần kích thước ở trên khoảng 28. Because that means every millimeter the file will get 2 millimeters wider. Tức là nó sẽ có ở cái file số 8 ấy thì nó sẽ tăng khoảng 2 mm về cái chiều cao khi mà nó tiến tới chiều dài 10 mm ở trên. Nếu mà 10 mm dưới lớp 8 thì trên 28. So, therefore, the fight to mole contact nearly always occurs in the middle third of the root canal system, and in every root canal system. You always think the file can't advance because the tip can't advance, but it's normally not the tip of the file. Do vậy là nếu các anh chị không đưa được một cái file vào trong lòng hệ thống thủy thì chúng ta luôn nghĩ rằng là nó bị vướng như ở dưới, nhưng thực tế không phải thế. Bởi vì hầu hết các cái ca file hệ thống ISO 2% thì nó đều bị tiếp xúc với thành hệ thống thủy một phần 3 giữa hoặc một phần 3 trên. And now comes a very bad drawing again, but it shows everything. Normally the file binds up there and the tip is free, but the file can't advance anyway. Và anh chị thấy rằng là khi mà đưa cái file vào hệ thống thủy thì cái điểm tiếp xúc, cái điểm cản trở nó sẽ nằm ở phía trên, chứ nó không phải nằm ở phía của cái đầu của file. So what do you have to do? You have to enlarge. Thế thì do vậy là chúng ta sẽ phải làm gì? Chúng ta sẽ phải mở rộng ở ngay ở phía trên. So now, what procedure would I recommend you in a very narrow root canal? You can check canal patency even with an ISO 6 hand file. If the canal is patent, then that means that you can reach your working length easily, no problem. Thế thì đầu tiên đối với những cái răng mà có thủy hẹp thì là chúng ta bắt buộc phải đi mở thông cái file này, mở thông cái ống thủy này bằng ca file số 6. But số 06. if you have no patency, you have a very narrow root canal. I always use the so-called definders from Mani, and in my opinion, these are the best hand files I ever had in my hands, and I didn't know them before. Và nếu mà chúng ta khó khăn hơn nữa thì chúng ta sẽ sử dụng hệ thống definder của Mani. Và đối với tôi thì hệ thống definder nó giải quyết được rất là nhiều các trường hợp thủy hẹp. Và cho đến hiện nay thì trong phòng khám của tôi thì đây là một cái file mà nó có hiệu quả nhất để thực hiện các điều thủy hẹp như thế này. I tell you in some minutes why I think they are the best files. But first, so we have no patency. Now comes the important point. Measure the length to which your file can advance. So, you know you don't advance to the working length, but let's say to 12 or from 15, let's say 15 millimeters. Measure the point where the file resists. Nếu mà chúng ta mà chưa đưa được thêm cái file số nhỏ vào sâu trong hệ thống thủy thì chúng ta sẽ sử dụng cái file nhỏ nhất để đi tới được xa nhất, và lúc này chúng ta sẽ đo chiều dài. Cái chiều dài lúc này thì chưa được gọi là chiều dài làm việc. So now, first thing you do, irrigate. Và việc đầu tiên sau khi chúng ta đã xác định cái chiều dài này thì chúng ta sẽ phải bơm rửa. Next thing, and that sounds funny, but what you do now, you take the next bigger files and enlarge the root canal till the length you measured. Thì cái việc mà sau khi chúng ta đã bơm rửa thì chúng ta sẽ sử dụng các file lớn hơn để chúng ta mở rộng cái phần mà chiều dài của chúng ta vừa mới đo được. That means I can't advance with ISO 8 file, and I measured I can't advance at 15 millimeters length. I take the ISO 10 file, the ISO 12 file, and the ISO 15 file, and use them until 15 millimeters. Tức là ví dụ như chúng ta đang đo được cái ống thủy, chúng ta đang đo được cái chiều dài mà cái ca file có thể đi tới là con số 08 là 15 mm, và tôi không thể nào đưa thêm được để xác định được đúng chiều dài làm việc, thì chúng tôi mở rộng bằng cái ca file số 10 hoặc là ca file số 12, thậm chí lên ca file số 15
cho tới cái chiều dài 15 mm và chúng tôi mới đo. Now, irrigate well again first. Sau đó tôi lại tiếp tục bơm rửa. And then you take your smallest file. And believe me, in 99% of the cases, you will advance now with your smallest file. Và tôi sẽ dùng cái ca file, quay lại ca file số nhỏ ban đầu để đưa vào trong lòng thú vị sau khi đã mở rộng cái file số 10 và số 15. Và tin tôi đi 99% các anh chị có thể đi hết chỗ làm làm việc. Do the procedure till you either reach working length, and there are some cases where you have no electronic length determination. Do it until that point where you can't advance any further, even with that procedure. Thì trong thời điểm này thì chúng ta có thể tiến hành đo chiều dài làm việc, và nếu mà chúng ta chưa đo được chiều dài làm việc thì chúng ta lại tiến hành mở rộng thêm. And I do that receipt in all my root canals where it's very difficult and narrow. And it's really simply, you just have to think about enlarging until the point where you can't advance. Tôi đã thực hiện kỹ thuật này đối với tất cả các ống hủy hẹp và nó rất là hiệu quả. Và tôi sẽ nhắc đi nhắc lại cho tới khi mà tôi đạt được chiều dài làm việc. And why do I do it with money definers? Because these money definers are different from any other hand file system at the moment. Tại sao tôi lại thích cái file definer của Marvin? Tại vì nó khác biệt so với tất cả những ca file mà tôi đã từng biết. So, the files have as well an isotaper too. They're made from a special hard fiber stainless steel. That's what money really is famous for. It makes harder steel than any other company. Bởi vì là cái file này thì nó là hệ thống tuy là nó là hệ thống ISO có độ hơn 2%. Tuy nhiên thì cái kim loại của nó thì nó được tạo bởi những cái sợi kim loại rất là cứng, và đó chính là tính khác biệt làm sao để cho các cái kim loại các cái dụng cụ mà bằng kim loại của Mani cứng hơn so với các cái kim loại của các cái file khác. And you should really, and you can try it outside, try these definers. They are much stiffer than any other file, but they are flexible enough on the other hand. Nhưng mà với cái độ cứng này thì khi các anh chị sử dụng definers, các anh chị có thể thấy rằng là tuy là nó cứng nhưng mà nó cũng có cái độ dẻo cần thiết để chúng ta có thể đưa vào nó trong lòng của các cái ống tủy hẹp. And they have really a unique design, which I show you in a second. Và cái thiết kế của nó cũng tương đối là đặc biệt, nó khác biệt so với các file khác. They start from ISO size 8, and before I used the definers, I always used the C pilot files from Dentsply or EDW, and I always had to use an ISO 6 file. Now I'm always starting over with ISO 8. Thì cái hệ thống definer này thì nó bắt đầu cái số nhỏ nhất là số 08. Nếu mà trong cái ống tủy hẹp nữa không thể đưa được cái file số 08 này vào thì chúng ta có thể sử dụng các file ví dụ như là C cộng file của Dentsply hoặc là một số các cái file khác có hệ thống nhỏ hơn. Trước đây thì tôi thường bắt đầu cái file số 06, nhưng thì từ khi có definer thì tôi bắt đầu sử dụng số 08 là file nhỏ nhất. And there are available three different sizes: ISO 8, ISO 8, ISO 10, 12, and 50. Và cái hệ thống tăng số của nó thì nó cũng khác biệt, là nó bắt đầu từ số 8, sau đó thì sang ISO 10, ISO 12 và ISO 15 thì bước nhảy của nó thu hẹp. And all the sizes are available in 21mm and 25mm lengths, but I must always recommend you the shorter files if it's possible, because then you can bring more pressure to the tip with a shorter file. Các hệ thống file này thì nó đều có kích thước là 21 và 25mm để cho chúng ta có thể lựa chọn cho những ống tủy dài hoặc là tủy ngắn hoặc là tủy nằm trong các khung rất khó thao tác. And one word, why do they have ISO 12 files as well? Và cái hệ thống tăng số hệ thống về độ thôn của nó thì cố vấn là độ thôn 2%. It has to do with one problem which a lot of dentists have. They can reach working length easily till ISO 10, but they have problems to reach working length with ISO 50. Thì hầu như tất cả các bác sĩ mà nếu chúng ta sử dụng các cái file khác thì đôi khi chúng ta đưa các cái file số 10 vào để xác định chiều dài làm việc, chúng ta thấy nó đi hết chiều dài làm việc dễ. Tuy nhiên khi
khi chúng ta chuyển sang cái file màu trắng và file 15 thì chúng ta lại thấy nó rất khó khăn. That means if you look into the tolerances and even sizes again, the tolerance is 0.02 millimeter between every isosize. And if you do some math, again, isosize 10 and isosize 15 files can actually have diameters from 0.08 and 0.17 millimeters. And that means, just 1 second, there can be an increase in size between ISO 10 and 15 files from 50%. Thì các anh chị có thể thấy rằng là như chúng ta đã biết, đã nhớ cái biểu đồ mà tăng số của hệ thống ca file thông thường 2%. Thì nếu mà cái đầu file là file số 12, file số 15 thì cái đường kính thì nó thay đổi là nó từ 0.08 đến 0,7 mm. Tức là từ file số 10 cho đến file số 15 thì kích thước của đầu file nó tăng lên thêm 50% nữa. If you think about the increase in size from ISO 50 to ISO 55, which are really huge, it's only 10%. Tuy nhiên, từ file số 50 đến file số 55 thì có thể chúng ta tưởng tượng nó phải tăng lên nhiều hơn. Thực tế là không phải như thế, tăng lên khoảng 10%. And I tried to show it to you, that's ISO 10 and that's ISO 15. And there is a huge difference between these two. And that's the reason why you can't advance. Đây là cái lý do các chị nhìn thấy cái tăng số hệ thống 2% là khi chúng ta sử dụng cái ca file số 10 ở bên tay trái là màu tím mà đưa đến hết cho dàn việc, thì đôi khi là chúng ta đưa cái tiếp tục cái ca file màu trắng 15% cái số nó không thể vào được, cái đầu file của nó tăng quá lớn. ISO 50 to ISO 55, it's not much difference. Nhưng mà cái file mà số 50 đến số 55 thì lại không khác biệt mấy. So, what Mani they tried to solve the problem with the so-called gold medium files. That means they tried that the increase in diameter is just at least less than 30%, 29%. And that means it's much smoother transition. You have ISO 8, you have ISO 10, and then you have the ISO 12 file in between ISO 10 and ISO 15. And therefore it makes it much easier to advance. Và Mani thì đưa ra cái defiler này thì có thêm những cái file gọi là file trung gian với những bước nhảy dưới 30%. Thì ví dụ như ở đây anh chị có thể nhìn thấy là từ ISO 8 này, từ defiler 8, defiler 10, 12 cho đến 15 thì mỗi một cái dụng cụ thì nó chỉ có cái khoảng tăng số 29% và tăng số đều, thì với hệ thống này chúng ta có thể dễ dàng đi vào trong độ tùy hình. It's similar to K25. I remember in the United States there is the system K25. So it has the in between 25 to 29%. So that's what I'm using all the time, Mani defilers, and at least ISO 8 and ISO 10, ISO 8, ISO 10. Và đây các chị có thể nhìn thấy rằng là đầu tiên khi những mà thủy hệ thì chúng ta có thể sử dụng hệ thống file này, hệ thống file từ 08 trên số 10. Then I'm switching on to a rotary system, but you don't have to talk about that later. Và sau đó thì khi mà đã tạo hình trượt bằng defiler số 15 rồi thì tôi bắt đầu thực hiện tạo hình bằng các dụng cụ chạy máy. So have a closer look to the defiler, that's the unique design. That's the diameter of a defiler. That's totally different from every other hard file. Thì thiết diện các ngang của defiler thì nó cũng hoàn toàn khác biệt so với hệ thống file tay khác. And that's why it's called defiler, because it looks like a D in the diameter. Thì đối với thiết diện các ngang này thì sao nó gọi là defiler? Là tại vì cái thiết diện các ngang này nó giống như chữ D. And that's the most important thing, the design. Look at that. You have only some small, sharp, very sharp cutting parts, and you have a lot of polished surface. And that means the file will slip and glide through the camel very easily. Hãy nhìn cái thiết kế của cái file này, thì nhìn thấy các cái rãnh xoắn thì anh chị thấy rằng là với thiết diện cắt ngang hình D này ấy, thì nó có những cái điểm cắt rất hiệu quả. Tuy nhiên thì cái phần kim loại nhẵn ấy,
nó cũng có những cái khoảng rất là lớn, và chính vì những cái phần nhẵn này nó làm cho các cái file nhỏ có thể trượt vào trong lòng hệ thống thủy dễ dàng hơn. Normal hand files, if you have an image about, when you look at them outside, all have cutting edges along their working part. A lot of cutting edges. The D-finders have only some cutting edges and a lot of polished surface which will glide through the canal. And that's why you can very easily advance with the file in the root canal. Và hệ thống D-finder thì nó khác so với hệ thống file tay khác. Thì các anh chị có thể nhìn thấy bất cứ một hệ thống file tay nào, cho dù là UMK file, thì nhìn thấy cái dạng xoắn là xoắn liên tục, và do vậy là cái bước xoắn ở đây nó rất là dày. Thế còn D-finder thì bước xoắn nó giãn hơn, và nó có thêm các cái khoảng kim loại nhẵn, và cái khoảng này thì nó thực sự hiệu quả đối với những kiểu thủy hình. The next point, which I really like very much, they are much stiffer than normal hand files. Don't misunderstand that they are not flexible enough, but especially if you have a narrow root canal, you have to bring pressure onto the tip to advance. And if the file bends too early, you can't give any pressure on the tip. Thì đối với các cái file thì nó khác, D-finder nó khác so với cái file khác, là tại vì là nó có cái độ cứng nhiều hơn. Thì các anh chị có thể nghĩ rằng là nó cứng như thế thì nó sẽ không dẻo, thực ra không phải thế, bởi vì với cái bước sóng kia thì nó vẫn có một độ dẻo. Và nếu mà chúng ta sử dụng hiệu quả, thì tại sao nó hiệu quả đối với những cái ống thủy hẹp, bởi vì chúng ta cần phải tác động một phần lực lên trên cái đầu file để chúng ta có thể tiến xa hơn vào trong hệ thống thủy mà không gây khớp, cũng như là không gây di chuyển chóc răng. Thì D-finder nó là một cái file rất hiệu quả trong cái trường hợp như vậy. One other point with the more stiffer file, it's lower risk for fracture in the small and narrow diameter. Và cái D-finder này thì nó rất ít khi có cái hiện tượng gãy. So they have a safety tip with cutting and non-cutting features. They are designed to avoid transportation and enhance achievement of patients. That's what I told you. How do you use them? You use them in such a reciprocation motion, wiggle, pull, or watch winding motion. You can call it whatever you like. That means you try to advance by turning it, watch winding it, and then you remove it from the root canal. One very important thing, you have to clean it. You have to clean every file, because think about it, if there is debris in the cutting part or in the angels, they won't cut anymore. So the files have to be cleaned, and that has to be done very often. Đối với cái file D-finder này thì nó có thêm một số đặc tính, nhất là cái đầu cắt của nó, cái đầu